Các nhà đầu tư nhé, hiện tại thì em đang đứng tại trục chính của thôn Linh Sơn này. Đây trục chính đây. Đấy, cách quốc lộ 21 chuẩn bị thi công có khoảng tầm 200m thôi. Thì em đang có một cái lô đất là 1.200m này. Đấy, rất là đẹp như này, mặt tiền rất rộng luôn anh chị ạ. Đấy, rất đẹp luôn. Lô này có thể bổ lô hoặc là xây nhà vườn thì cực kỳ đẹp. Ở phía trong này thì có cái nhà hàng này anh chị này. Đấy, hôm nay thì đi xem đất với chủ đất đây. Này, Linh Sơn anh chị nhá. Đấy, anh chị nào quan tâm đến cái mảnh này thì có thể book máy alo luôn cho em nhé. Vị trí này rất đẹp luôn. Đấy, xin cảm ơn các anh chị ạ.